Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi TV giải trí tổng hợp. Hôm nay, tôi tiếp tục làm series video để bình chọn 10 mỹ nhân tuyệt sắc nhất trong các thời kỳ của Trung Quốc. Ở video này sẽ đưa chúng ta vào hành trình khám phá những nét đẹp muôn màu của các mỹ nhân để thấy rằng vẻ đẹp không chỉ dừng lại ở hình thức bề ngoài mà còn nằm sâu trong tâm hồn và tài năng của mỗi người phụ nữ. Bắt đầu series, tôi xin làm về các mỹ nhân của thời Minh. Thứ 10, Tôn Tú Thanh, nữ hiệp Nga Mi. Tôn Tú Thanh là một nữ nhân rất thú vị trong tác phẩm Lục Tiểu Phụng của Cổ Long. Nàng là một trong Nga Mi tứ tú của Nga Mi phái, đứng hàng thứ 3. Khi nghe tin sư phụ của mình là Độc Cô Nhất Hạc chết trong tay của kiếm thần Tây Môn Suy Tuyết, nàng đã bất chấp tất cả mà rút kiếm ra để trả thù cho sư phụ, dù biết rằng mình chẳng phải là đối thủ của kiếm thần lừng danh. Nàng nói nếu không giết được kiếm thần thì sẽ chết. Điều này cho ta thấy sự kiên cường trong lòng này. Trong tác phẩm rất ít mô tả về vẻ đẹp của Tôn Tú Thanh. Tuy nhiên, nếu ta để ý đến chi tiết, khi Nga Mi tứ tú bị trúng độc châm, 3 sư muội của nàng đã độc phát mà bỏ mình, riêng nàng được Tây Môn Suy Tuyết giải cứu nên mới thoát nạn. Một người con gái mang vẻ đẹp như thế nào mà làm cho gã kiếm thần mặt lạnh đó ra tay giải cứu. Và cũng chính nàng đã mở khóa được trái tim của gã kiếm thần đó, người mà tưởng rằng suốt đời chỉ nghĩ đến kiếm, xem kiếm như là vợ của mình. Vì cưới nàng mà kiếm của Tây Môn Suy Tuyết đã có tình. Chính vì vậy mà ở trận đỉnh cao quyết chiến Tử Cấm Thành với Bạch Vân Thành chủ Diệp Cô Thành, chàng đã thua nửa chiêu. Nếu lúc này Diệp Cô Thành không mang lòng tử trí thì người mất mạng có lẽ là chàng. Vì khi này chàng có nơi để trở về, có người để thương yêu và bảo vệ. Tiếc là cuối cùng Tôn Tú Thanh không thể giữ chân được con người ấy, chàng lại bỏ nàng ra đi với kiếm của mình. Nếu mà Tôn Tú Thanh có thể trói được kiếm thần lâu hơn thì chắc tôi đã tăng xếp hạng của nàng thêm vài bậc. Thứ 9, Lâm Tiên Nhi, tàng kiếm giai nhân. Lâm Tiên Nhi, cái tên gợi lên hình ảnh một mỹ nhân kiều diễm nhưng ẩn chứa nhiều bí ẩn trong tác phẩm Tiểu Lý Phi Đao của Cổ Long. Vẻ đẹp của cô được ví như tàng kiếm giai nhân, khiến bao kẻ si mê, nhưng tâm hồn lại chất chứa những mâu thuẫn và uẩn khúc. Lâm Tiên Nhi mang vẻ đẹp nghiêng nước đổ thành, thiên kiều bá mị và đi kèm là lòng dạ rắn rết. Nàng có nụ cười ẩn chứa một thanh độc kiếm sắc bén hơn bất cứ một loại binh khí nào, lợi hại hơn vô số thư võ công thành danh trên đời. Vẻ đẹp của cô không chỉ nằm ở đường nét thanh tú mà còn toát lên từ khí chất kiêu sa, bí ẩn. Nàng như một bông hoa sen kiều diễm, ẩn mình trong sương mù, vừa thu hút vừa ẩn chứa nhiều điều bí ẩn. Một ánh mắt, một cái ngước nhìn của nàng tựa như mang cả mùa xuân đến. Một giọt lệ của nàng làm u tối cả đất trời. Mị lực như thế nên những anh hùng thiên hạ từ kiếm khách lạnh lùng đến quái nhân lánh đời, từ thông minh cơ trí đến ngu dốt lãnh khốc đều can tâm quỳ mọp dưới chân nàng. Chỉ cần nàng muốn, dù Long Sinh mang báu vật gia truyền Ngư Trường kiếm được đánh đổi bằng máu của danh kiếm Sơn Trang mang đến trao tận tay nàng, khưu độc ăn cắp thanh ma thủ cả đời cha hắn khổ luyện không một cái nhíu mày. Tân giám vị cao tăng Thiếu Lâm Tự cũng phá giới để thỏa mãn cho nàng xem võ công tàng kinh các. Đặc biệt dù nàng có lên giường với đủ loại đàn ông, trong mắt A Phi nàng vẫn là thánh nữ. Đàn ông trên đời cứ như món đồ chơi trên tay mặc nàng tiêu khiển. Cũng may thế gian vẫn luôn có sự lạ, ở đây là gã họ Lý với thanh phi đao lệ bất hư phát. Lâm Tiên Nhi xuất hiện không mảnh vải che thân, đẹp như một đóa hồng đẫm sương đêm ngả vào lòng của gã lãng tử lang bạt giang hồ. Tiếng ho sù sụ, thần thái lạnh lùng và nụ cười mỉa mai, Lý Tầm Hoan gạt nàng sang một bên. Tất nhiên, chàng là lãng tử, là kẻ tầm hoan trong khổ đau chẳng ngại mà buông lơi trước giang hồ đệ nhất mỹ nhân, nhưng trái tim chàng đã chết từ lâu, cũng như rượu nồng đến mấy cũng chẳng ấm lòng được kẻ tha hương. Trong mắt chàng dù có 10 nàng Lâm Tiên Nhi đẹp như tiên trên trời cũng không bằng một Lâm Thi Âm tình đầu thiên thu. Ta không trách Lâm Tiên Nhi tàn độc, lẳng lơ và tham vọng. Đóa hồng nào chẳng có gai, đàn ông không giữ nổi phẩm giá làm những chuyện thương thiên hại lý để đổi lấy thân xác người đàn bà thì có đáng trách hơn không? Ta cũng không thương xót cho nàng, có gì mà phải thương xót khi đó là con đường nàng đã chọn. Nàng từ bỏ A Phi người yêu nàng bằng thứ tình yêu chân thành của trái tim bội đường, coi nàng như thánh nữ trong trắng. Cuối cùng nàng có tiếc nuối A Phi, không biết. Thứ 8, Nhậm Doanh Doanh, thánh cô ma giáo. Nhậm Doanh Doanh, một nhân vật nữ trong tiểu thuyết kiếm hiệp Tiếu Ngạo Giang Hồ của Kim Dung, là người yêu và sau cùng trở thành vợ của nhân vật chính Lệnh Hồ Sung. Nàng là con gái duy nhất của giáo chủ Nhật Nguyệt Thần giáo Nhậm Ngã Hành và được mọi người trong giáo phái này tôn kính như thánh cô. Nhậm Ngã Hành, cha của Doanh Doanh, bị Đông Phương Bất Bại âm mưu giam cầm dưới Hắc Lao Tây Hồ khi nàng còn nhỏ. Để che mắt giáo chúng, Đông Phương Bất Bại đã phong cho Doanh Doanh một chức vụ cao trong Nhật Nguyệt Thần giáo.
Doanh Doanh luôn đối xử tốt với giáo chúng nên được các kỳ nhân dị sĩ ma giáo đặc biệt kính trọng. Khi Doanh Doanh và Lục Trúc ông trú ẩn ở Lạc Dương, nàng đã vô tình quen biết Lệnh Hồ Sung qua âm nhạc và nhận được khúc phổ tiếu ngạo giang hồ từ anh. Trong quãng thời gian Lệnh Hồ Sung dưỡng bệnh, Doanh Doanh đã dạy anh chơi đàn. Trong quá trình học đàn, Lệnh Hồ Sung đã vô tình thổ lộ những tâm sự thầm kín về tình yêu với sư muội Nhạc Linh San và những bi kịch vừa xảy ra với mình. Nhậm Doanh Doanh có một quan điểm khá độc đáo về tình yêu, nếu ai chung tình với quá khứ thì sẽ chung tình với hiện tại và tương lai. Khi Lệnh Hồ Sung lang thang trên giang hồ như một gã ăn mày với tình trạng bệnh tật nặng nề, Doanh Doanh đã âm thầm theo dõi để giúp đỡ và trấn an Lệnh Hồ Sung. Doanh Doanh đã chơi khúc Thanh Tâm Phổ Thiện Chú để xoa dịu những vết thương về thể xác và tâm hồn của chàng trai. Giữa vùng hoang sơn dã lĩnh, nàng nấu ếch nướng cho Lệnh Hồ Sung ăn. Cho đến khi Lệnh Hồ Sung kiệt sức, nàng đành cõng anh lên chùa Thiếu Lâm nhờ Phương Chứng đại sư chữa trị và tự đem thân mình cho phái Thiếu Lâm cầm tù để đổi lấy sinh mạng của Lệnh Hồ Sung. Khi Lệnh Hồ Sung lành bệnh, hiểu ra được lòng thương yêu và đức hy sinh vô hạn của Doanh Doanh, anh đã xúc động mà dẫn hết hào sĩ bảng môn tả đạo, chống rong cờ mở, lên chùa Thiếu Lâm đòi thả Doanh Doanh ra. Chính hành động vô pháp vô thiên ấy của Lệnh Hồ Sung khiến Doanh Doanh cảm thấy được an ủi rất nhiều và thấy được sự hy sinh của mình là không uổng phí. Họ yêu nhau nhưng trong lòng Nhậm Doanh Doanh biết Lệnh Hồ Sung chưa phai mờ hình ảnh của Nhạc Linh San. Nàng không hề ghen tức, ngược lại đối xử với Nhạc Linh San như người bạn tốt. Doanh Doanh đã cứu Nhạc Linh San và đã động viên Lệnh Hồ Sung nghe tâm sự sư muội trước khi chết. Kết thúc tiếu ngạo giang hồ, Doanh Doanh nhường ngôi giáo chủ lại cho Hướng Vân Thiên, làm đám cưới với Lệnh Hồ Sung và hai vợ chồng ẩn cư ở Mai Hoa Sơn Trang, ngày ngày cùng song tấu khúc tiếu ngạo giang hồ. Họ đã hoàn thành tâm nguyện mà Lưu Chính Phong và Khúc Dương ngày xưa vẫn chưa làm được. Thứ 7, Lâm Thi Âm tiểu thư yếu đuối. Lâm Thi Âm là nhân vật có rất nhiều hí kịch trong tác phẩm Đa Tình Kiếm Khách Vô Tình Kiếm của Cổ Long. Nàng là con gái của Võ Di Ma Đao và được mệnh danh là Trung Nguyên đệ nhất mỹ nhân. Khi Ma Đao môn bị Gia Cát Thần Quân và tứ đại môn phái tiêu diệt, nàng được người yêu, cũng là biểu ca của mình là Lý Tầm Hoan cứu. Hai người bị truy sát rồi được Long Khiếu Vân cứu. Cả ba cùng sống tại Lý Viên gia. Long Khiếu Vân vì mê sắc đẹp của nàng mà lập mưu chia rẽ hai người. Lý Tầm Hoan buồn tình bỏ lại gia sản và người yêu cho Long Khiếu Vân rồi phiêu bạt giang hồ, ra nơi quan ngoại 10 năm. Phi đao của chàng năm nào lừng danh trốn giang hồ là Lệ Vô Hư Phát đã không còn nhuốm màu giang hồ nữa. Hàng ngày, cây đao đó chỉ khắc hình tượng gỗ của nàng, khắc một lần cho đến tận 10 năm. Nàng vì yêu Lý Tầm Hoan mà quanh năm không bước chân ra trốn giang hồ. Cuối cùng, số phận bi thảm là bị hạ độc chết trước mặt người yêu là Lý Tầm Hoan. Có người bảo là do Lâm Thi Âm, nàng giận hắn hững hờ, nàng giận hắn vô tâm, nàng giận hắn ra đi cho tim mình rỉ máu. Nàng yêu hắn nhưng sao lại cưới người kia? Hắn có bảo nàng hãy lấy người kia sao? Hắn có ép nàng sao? Người kia có ép nàng sao? Là do nàng tự nguyện cơ mà. Không còn lựa chọn, nàng cho rằng mình không còn cách nào khác sao? Nếu nàng yêu hắn, nhưng hắn bỏ đi, nếu nàng không yêu người kia, vì sao nàng không bỏ đi tìm hắn cơ mà? Nếu lúc đó, nàng dám chạy theo Lý Tầm Hoan thì điều gì sẽ xảy ra? Chỉ tiếc nàng là cô gái bị trói buộc bởi lễ giáo phong kiến mà không dám làm theo ý mình. Nàng thân tại giang hồ nhưng nàng không giống các nữ tử giang hồ khác, dám yêu dám hận. Giá mà, Tô Dung Dung là nhân vật nữ trong tác phẩm Sở Lưu Hương liệt truyện của nhà văn Cổ Long. Người tạo cho tôi ấn tượng sâu đậm nhất trong kiếm hiệp Cổ Long chính là Tô Dung Dung. Cô gặp Sở Lưu Hương khi đột nhập cung cấm để trộm ngọc hổ phách Quan Âm. Trong khi điều tra về việc Càn Khôn Thánh Thủy bị trộm thì Sở Lưu Hương và Tô Dung Dung đã nảy sinh tình cảm. Sở Lưu Hương cùng Tư Không Tinh Nhi đến An Nam để tìm Lam Điền Ngọc thực cứu sống Tô Dung Dung. Tại đây y điều tra ra thân thế của mình chính là thái tử của nước An Nam và cũng từ đây y nảy sinh tình cảm với Tư Không Tinh Nhi. Một bên là hồng nhan chi kỷ đồng sinh cộng tử, một bên là tình cảm chớm nở. Đạo soái Phong Lưu sẽ đối diện ra sao với hai cô gái si tình? Cô đã chôn sâu tình yêu của mình với Sở Lưu Hương xuống tận đáy lòng, lặng lẽ ở sau lưng giúp sức tạo nên một truyền kỳ giang hồ có một không hai. Nàng có một thân thế đầy khúc mắc, nàng mang trong mình tài hoa tuyệt thế, nhưng nàng lại hy sinh toàn bộ thanh xuân tươi đẹp vô tư của mình cho Sở Lưu Hương. Những chuyện nàng gặp phải gần giống như Tôn Tiểu Hồng, nhưng lại khác xa về bản chất. Cổ Long đã xây dựng nên một nhân vật mang tính tiêu biểu cho phụ nữ Trung Hoa. Có điều trong Lan Hoa truyền kỳ Cổ Long đã để lại một nghi hoặc lớn. Liệu rằng Lan Hoa tiên sinh có phải là Dung Dung hay không? Nếu thật như vậy thì Cổ Long đã tạo nên một nhân vật nữ thật sự hoàn mỹ và đa màu, một người phụ nữ biết thế nào là yêu,
biết vì yêu mà hận, biết có thù phải báo, sinh động hơn Song Nhi của Kim Dung rất nhiều. Đất diễn của cô gái này không nhiều, nhưng lại chiếm trọn tình cảm của tôi. Thứ 5, Thiết Tâm Lan, kẻ lợi dụng tình yêu. Thiết Tâm Lan là nhân vật nữ trong tác phẩm Tuyệt Đại Song Kiêu của nhà văn Cổ Long. Tác phẩm này, giống như nhiều tác phẩm khác của Cổ Long, chứa đựng những câu văn mô tả phụ nữ đầy tinh tế, từ tàn nhẫn đến thiết tha, từ ngộ nghĩnh đến chua cay. Tuy nhiên, đoạn văn về Thiết Tâm Lan mới thực sự là diệu bút. Thiết Tâm Lan yêu Tiểu Ngư Nhi một cách thiết tha vì tình, nhưng chỉ yêu Hoa Vô Khuyết vì nghĩa. Trong trận đấu quyết định giữa Hoa Vô Khuyết và Tiểu Ngư Nhi, Thiết Tâm Lan đã chủ động tìm đến Hoa Vô Khuyết để yêu cầu anh đừng giết Tiểu Ngư Nhi, đồng nghĩa với việc anh phải chết. Thiết Tâm Lan cũng quyết định dùng cái chết để tạ lòng tri kỷ. Chính sự hy sinh này đã tạo nên một đoạn văn xuất thần của Cổ Long. Một người con gái, trong đêm khuya, khẩn cầu người yêu mình phải chết để cứu người mình yêu, rồi quyết định tự vẫn để tạ lòng tri kỷ, là một chi tiết rung động lòng người. Bút lực của Cổ Long không đủ để diễn đạt hết sự thâm thẳm trong tâm hồn khi con người, vì tình yêu, tự nguyện đối diện với cái chết bằng sự hân hoan và cay đắng. Tuy nhiên, cảnh tượng Thiết Tâm Lan nửa đêm tìm đến Hoa Vô Khuyết để thỉnh cầu và bày tỏ nỗi lòng thực sự cảm động. Ngày mai, trong trận đấu, Hoa Vô Khuyết sẽ tự nguyện chết để Tiểu Ngư Nhi được sống, và Thiết Tâm Lan cũng sẽ chết theo Hoa Vô Khuyết. Họ tỏ tình với nhau trong đêm tối cuối cùng, và trong bóng tối, hai linh hồn sẽ hợp nhất để tình yêu nở ra những cánh hoa kỳ dị. Họ muốn tìm đến nhau trong tình yêu và cõi chết. Chuyện của Cổ Long thực tế, vì thế các nhân vật của ông cũng thực tế. Không trông dung nước đôi, các nhân vật của ông thường khiến người đọc hoặc thích hoặc ghét, ít khi cảm thông. Cá nhân tôi không thích nhân vật Thiết Tâm Lan chút nào vì tôi nghĩ cô quá đời thường và không hiểu tâm lý người mình yêu, dù suốt ngày nói về yêu đương. Các nhân vật khác dù ác đến đâu tôi vẫn chấp nhận được, nếu có bực tức thì là bực vì sao người kia để bị lừa. Tuy nhiên, tôi không thích Thiết Tâm Lan vì cô nhân danh tình yêu để điều khiển người khác, một sự ngụy biện và lợi dụng khái niệm tình yêu. Thứ 4, Triệu Mẫn, nàng quận chúa cơ trí. Triệu Mẫn là nhân vật nữ chính trong tiểu thuyết Ỷ Thiên Đồ Long Ký của nhà văn Kim Dung. Cô là người Mông Cổ, con gái của Nhữ Dương Vương Sát Hãn Đặc Mục Nhĩ thời nhà Nguyên, và là em gái của Khố Khố Đặc Mục Nhĩ, còn gọi là Vương Bảo Bảo. Triệu Mẫn là một cô gái đẹp như hoa nở, không một cô gái Trung Hoa nào có thể sánh kịp. Nàng rất thông minh, cơ trí tuyệt đỉnh, giỏi bày mưu tính kế, nhờ đó thực hiện được nhiều ý đồ như khuất phục lục đại môn phái đang chống phá người Mông Cổ, thống nhất Trung Nguyên và giới giang hồ. Trong câu chuyện tình yêu khắc cốt ghi tâm giữa Trương Vô Kỵ và Triệu Mẫn, nhiều người thắc mắc tại sao Triệu Mẫn lại yêu giáo chủ Minh Giáo, Trương Vô Kỵ vô điều kiện. Đây có lẽ là câu hỏi khó mà chỉ có Triệu Mẫn mới trả lời được. Và thậm chí có khi cô cũng không biết lý do, khi yêu chỉ biết là yêu, không cần lý do hay logic nào. Khi yêu Trương Vô Kỵ, Triệu Mẫn đã làm tất cả để bảo vệ anh, như chống lại phân vân tam sứ. Để bảo vệ Trương Vô Kỵ, Triệu Mẫn bị tứ đại võ đang đánh rơi xuống núi. Thậm chí, cô suýt tự sát khi cầm dao đâm vào ngực mình để bảo vệ Trương Vô Kỵ. Trong khi Trương Vô Kỵ bị nhiều người đánh giá là thiếu quyết đoán, thiếu tham vọng và không xứng đáng với Triệu Mẫn. Tuy nhiên, theo quan điểm của tôi, Trương Vô Kỵ là một anh tài hiếm có, còn trẻ nhưng võ công cao cường. Anh đã luyện thành thần công Càn Khôn Đại Na Di, điều mà các thế hệ giáo chủ Minh Giáo trước không làm được. Anh cũng là một chàng trai đẹp trai với gương mặt thư sinh, có lẽ do di truyền từ cha mẹ. Ngoài ra, Triệu Mẫn còn đánh giá cao tinh thần trách nhiệm và lòng nhân hậu của Trương Vô Kỵ. Dù là bạn hay kẻ thù, anh luôn sẵn sàng tha thứ. Khi biết Triệu Mẫn là quận chúa của Mông Cổ và mọi trưởng môn trong võ lâm đều chống lại cô, chỉ mình Trương Vô Kỵ gạt bỏ mọi hiềm khích, sẵn sàng bênh vực Triệu Mẫn. Cuối cùng, phải nói đến duyên số, nếu như ai cũng sợ và nể mặt Triệu Mẫn, thì chỉ có Trương Vô Kỵ lại không. Giáo chủ Minh Giáo dám cởi vớ, nắm lấy đôi bàn chân của Triệu Mẫn và chọc lét cô cười như một màn tra tấn. Điều này khiến Triệu Mẫn tức giận nhưng cũng ghi nhớ đến hình ảnh Trương Vô Kỵ. Thứ 3, Chu Chỉ Nhược, tuyệt sắc ma nữ. Nhiều người hay so sánh giữa Chu Chỉ Nhược và Triệu Mẫn ai xinh đẹp hơn. Theo quan điểm cá nhân tôi, luận về võ công thì Chu Chỉ Nhược mới là mỹ nhân đứng đầu trong số các nhân vật nữ. Nàng và Trương Vô Kỵ là thanh mai trúc mã, đã có ưu thế hơn các cô gái khác rất nhiều, huống hồ từ nhỏ nàng đã có dung mạo thanh tú, nhìn bề ngoài nhỏ bé, đáng thương, khiến Trương Vô Kỵ cảm thấy mềm lòng. Nhờ việc quen Trương Vô Kỵ, có được ơn cứu mạng, còn Trương Vô Kỵ khi ấy thấy sự dịu dàng của người con gái kia cũng có thiện cảm và mơ hồ nảy sinh tình cảm với nàng. Nhưng vì biến cố,
hai người lại trở thành kẻ thù của nhau. Là bạn tuổi nhỏ với Trương Vô Kỵ, Chu Chỉ Nhược từng được đưa lên núi Võ Đang nhưng không được Trương Tam Phong thu nhận vì là nữ giới. Chỉ Nhược sau đó theo phái Nga Mi, nàng có tính cách hiền lành, chăm chỉ nên được Diệt Tuyệt Sư Thái yêu mến. Sau này, Chu Chỉ Nhược được Diệt Tuyệt Sư Thái truyền cho chức trưởng môn phái Nga Mi, yêu cầu nàng tìm được Đồ Long Đao và Ỷ Thiên Kiếm để luyện thành võ công thượng thừa nhằm tiêu diệt Minh giáo. Phải công nhận Chu Chỉ Nhược có ngộ tính võ học rất cao. Chỉ trong thời gian ngắn đã luyện thành thần công, đánh bại hết cao thủ giang hồ xưng bá võ lâm, theo ngôn ngữ giới trẻ bây giờ gọi là bật hách. Bị sư phụ ép thể độc không bao giờ lấy Trương Vô Kỵ làm chồng, nhưng Chu Chỉ Nhược đã bất chấp tất cả vì tình yêu sâu nặng đối với Trương Vô Kỵ. Khi Chu Chỉ Nhược chuẩn bị bái đường thành thân với Trương Vô Kỵ, Triệu Mẫn bất ngờ xuất hiện phá vỡ hôn sự. Đau đớn và ê chề, Chu Chỉ Nhược đánh lén Triệu Mẫn và quyết trả thù Trương Vô Kỵ. Mất cha mẹ từ khi còn nhỏ, lớn lên ở Nga Mi bị sư tỷ Đinh Mẫn Quân chèn ép, nhiều người cho rằng thái độ của Chu Chỉ Nhược với Triệu Mẫn là điều hoàn toàn dễ hiểu khi cả hai cùng yêu Trương Vô Kỵ. Ở phần cuối, Chu Chỉ Nhược đã bày tỏ những việc làm xấu của mình với Vô Kỵ và được anh tha thứ. Sau đó, Chu Chỉ Nhược yêu cầu Trương Vô Kỵ không được cưới Triệu Mẫn, chỉ được phép sinh con. Trương Vô Kỵ đã đồng ý với cô mà không ngần ngại. Lời thú nhận sau đây của Trương Vô Kỵ cho thấy ngoài Triệu Mẫn, trong lòng anh vẫn không quên được bóng dáng của Chu Chỉ Nhược. Anh nói, vì sau qua 8 năm, 10 năm, lòng ta cũng chỉ nghĩ đến Chỉ Nhược, cũng không quên được Chỉ Nhược. Nàng làm không ít chuyện có lỗi với ta, lúc này nghĩ lại cũng không quá xấu với ta. Có một số việc nàng làm là do sư phụ bức bách, không làm không được. Vậy cuối cùng, theo các bạn, Trương Vô Kỵ yêu Triệu Mẫn hơn hay Chu Chỉ Nhược hơn? Top 2 yêu Nguyệt Cung Chủ vì yêu sinh hận. Yêu Nguyệt Cung Chủ là nhân vật phản diện chính xuất hiện trong tác phẩm tuyệt đại song kiêu của nhà văn Cổ Long. Yêu Nguyệt là đại cung chủ của Di Hoa Cung, có dung mạo thoát tục, xinh đẹp như hoa, khí chất cao quý, thanh lịch vô song, là mỹ nữ hiếm có trong thiên hạ. Trên người của bà có một loại ma lực tỏa ra khiến cho bất cứ ai cũng không dám nhìn thẳng. Bá khí vô song, Yêu Nguyệt có tính cách lạnh lùng, độc đoán, luôn cao cao tại thượng, xem thường người trong thiên hạ. Trong cuộc đời của bà chưa bao giờ có câu nói không được, chỉ cần muốn, dù chỉ là một trái đào, cho dù là em gái ruột của mình cũng không thể tranh được với bà. Yêu Nguyệt là đại cung chủ của Di Hoa Cung, từ nhỏ đã tu luyện võ công thượng thừa của Di Hoa Cung. Nhờ thiên tư siêu tuyệt nên chỉ mất 24 năm bà đã luyện Minh Ngọc Công đến tầng thứ 8, trở thành cao thủ đệ nhất trong giang hồ, đặt ngang hàng với Yến Nam Thiên được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất kiếm. Dưới sự dẫn dắt của bà, Di Hoa Cung trở thành môn phái có thế lực đứng đầu trong giang hồ, trở thành cấm địa trong võ lâm, bất cứ ai tùy tiện bước vào sẽ bị giết chết. Khiến cho nhân sĩ giang hồ vừa nghe đến Di Hoa Cung đã biến sắc, bỏ chạy. Vì yêu sinh hận, yêu Giang Phong nhưng không được đáp lại, bà đã chia cắt hai người con của Giang Phong, một đem về Di Hoa Cung truyền dạy võ học, còn lại đưa cho Yến Nam Thiên nuôi dạy, để sau này hai huynh đệ tương tàn, khiến vợ chồng Giang Phong chết rồi cũng không được yên nghỉ. Yêu Nguyệt đã lặng yên chờ đợi suốt 18 năm, truyền dạy võ công cho Hoa Vô Khuyết, đợi đến ngày y lớn lên thì phái ra giang hồ, tìm Tiểu Ngư Nhi để giết hắn. Yêu Nguyệt còn sợ Tiểu Ngư Nhi võ công quá yếu, sẽ bị Hoa Vô Khuyết giết quá dễ dàng, không đủ kích thích, nên đã giả dạng thành Đồng tiên sinh, truyền dạy võ công và chỉ ra yếu điểm trong võ công của Di Hoa Cung cho Tiểu Ngư Nhi. Khi ngày hai huynh đệ quyết đấu đến gần, vì em gái mình có ý định tiết lộ sự thật cho hai huynh đệ biết, bà đã nhẫn tâm hạ sát thủ em gái của mình. Khi Tiểu Ngư Nhi giả chết dưới kiếm của Hoa Vô Khuyết, Yêu Nguyệt cười hả hê trong sung sướng và nói ra sự thật, nhưng không ngờ lúc này Tiểu Ngư Nhi tỉnh dậy. Phí bao nhiêu năm lập kế hoạch, làm vô số chuyện độc ác nhưng lại không thể đạt được ý muốn, Yêu Nguyệt cảm thấy trống rỗng. Nhặt xác em gái mình và bỏ đi, từ đó không còn thấy tung tích. Thứ nhất, Mộ Dung Thu Địch số phận nghiệt ngã. Nàng là nhân vật nữ chính trong tiểu thuyết võ hiệp Bảo Kiếm của Tam thiếu gia của nhà văn Cổ Long. Nàng vừa là tiểu thư của Mộ Dung thế gia, vừa tài sắc vẹn toàn. Đã vậy, nàng còn có mối tình thanh mai trúc mã với Tam thiếu gia Thần Kiếm Sơn Trang, được người đời ca tụng kiếm thần, 14 tuổi đánh khắp giang hồ không địch thủ. Vừa sinh ra đời mà đã ở vạch đích rồi, còn gì sung sướng hơn. Vậy mà, con người ấy lại phụ bạc nàng, xé bỏ hôn ước rồi lần trốn khỏi giang hồ, làm cho nàng vừa xấu hổ vừa đau đớn, bị đuổi khỏi Mộ Dung gia rồi lang bạt giang hồ. Khi đọc truyện, nhiều người băn khoăn về mối ràng buộc tình cảm giữa Tam thiếu gia với hai người con gái, Mộ Dung Thu Địch và Tiểu Lệ. Người mà Tam thiếu gia yêu nhất là ai? Tôi không rõ, nhưng tôi biết chắc rằng Tam thiếu gia không yêu Tiểu Lệ.
Chàng đồng tình với Tiểu Lệ, đối với nàng một lòng muốn bảo vệ, kỳ thực lại không hề có ý yêu. Nhưng Tiểu Lệ thì thực sự yêu chàng, điểm này không cần hoài nghi. Vậy nên cuối cùng Tam thiếu gia cùng Tiểu Lệ phiêu bạt giang hồ, tự tay giết chết Mộ Dung Thu Địch và Yến Thập Tam, cuối cùng cho thấy rằng người ta yêu. Sau cùng bị người yêu ta đánh bại, tình yêu bám lấy cái chết, nếu như không có được, thà để chàng chết dưới tay mình. Tình yêu cổ quái của Mộ Dung Thu Địch làm Tam thiếu gia bị bó buộc. Ta theo ý nàng thì ta không vui, nàng theo ý ta thì nàng không cam nguyện. Đàn ông, dẫu có lớn đến nhường nào thì cũng vẫn là đứa trẻ, thích tự do, ghét ràng buộc. Điểm này, Mộ Dung Thu Địch đã không thể nào lý giải nổi. Thế nên khoảng cách giữa nàng và Tam thiếu gia, tưởng gần mà lại rất xa. Nàng chỉ biết yêu chàng, chàng chỉ đành phụ nàng, định mệnh đã vậy, kiếp này đành vậy. Trên đây là video cảm nhận của cá nhân tôi về các mỹ nhân Trung Quốc thời Minh trong các tác phẩm văn học. Còn các bạn có cảm nhận thế nào? Các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận.